Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình sẽ cùng các bạn nấu xôi bắp nhão, hay còn gọi là bắp hầm. Món ăn mộc mạc nhưng chứa đựng một phần ký ức tuổi thơ của biết bao người. Bắp được gói trong lá chuối, phủ lên mặt dừa sợi, muối mè, đậu phộng, đơn giản, bình dị vậy đó. Nhưng khi nếm thử, bạn sẽ khó quên được vị ngọt, thơm tự nhiên từ nhựa bắp. Cái ngọt ngào xen lẫn vị mặn mặn, bùi bùi, béo béo, ngon vô cùng. Nào mình cùng vào bếp thôi. Món này là sử dụng bắp giả nha, tức là bắp khô, nguyên hạt. Người ta đã giã bể ra như thế này nè các bạn. Bắp này mình mua đã được đóng gói sẵn, nên hạt bắp giả tương đối đều nhau. Mình sẽ ngâm bắp 8 tiếng hoặc ngâm qua đêm với nước lạnh bình thường. Sau đó vo thật sạch và lựa bỏ đi những cái mài bắp còn sót. Bắp này mình đã ngâm và đã làm sạch rồi nè các bạn. Bây giờ mình sẽ cho bắp vào nồi để nấu nha. Cho vào 1,5 lít nước, 2 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê muối. Mở lửa lớn cho nước nhanh sôi. Bây giờ nước sôi rồi, các bạn giảm lửa vừa và tiếp tục nấu. Tùy theo độ nóng của bếp mà các bạn chỉnh lửa nha. Thấy nồi bắp sôi đều như vậy là được nè. Thỉnh thoảng các bạn nhớ sơ nó lên để bắp không bị xích đáy nồi nha. Trong khi chờ đợi mình sẽ làm muối mè đậu phộng. Để đỡ mất thời gian á, mình sẽ cho đậu phộng vào giấy nến, gói lại. Đem quay trong lò vi sóng trong 3 phút. Làm cách này đậu cũng chín, vàng giòn, không khác gì rang nè, tiết kiệm được thời gian hơn khá nhiều. Đậu đã nguội rồi, mình sẽ bóc vỏ lụa ra cho sạch. Đãi cho sạch vỏ. Rồi giã đậu cho bể sơ như vậy, khi ăn sẽ giòn tan thích hơn. Các bạn cũng có thể làm cách khác cũng được. Phần mè này á, mình cho vào rang trên lửa nhỏ cho vàng thơm như vậy là được. Nhanh lắm. Mình làm muối đậu đây. Trộn đậu chung với mè, rồi thêm 4 muỗng canh đường, 2 muỗng cà phê muối. Lưu ý là muối mè đậu phộng phải hơi ngọt và thêm xíu vị mặn mặn của muối mới ngon. Muối mè đã xong rồi nè các bạn. Nồi bắp đã nấu được 20 phút rồi. Nước bây giờ cũng đã cạn bớt. Các bạn nhớ thăm chừng và xới đều lên ha. Để lâu quá nó xích nồi đấy nha. Và mình sẽ tiếp tục nấu với lửa nhỏ vừa. Sau 55 phút tính từ khi nước sôi, các bạn thấy bắp bây giờ cũng đã ra nhựa và nước đã cạn bớt. Cho thêm 500ml nước. Bây giờ mình sẽ cho phần nếp đã vo sạch vào nấu chung. Đợi khi mà nước sôi trở lại, mình giảm lửa nhỏ và tiếp tục nấu. Lúc này các bạn đậy nắp nồi lại để nước bớt thoát hơi nhé. Nhớ là cứ sau mỗi 5 phút mình mở nắp và sơ lên để bắp không bị xích nồi nha các bạn. Việc cho nếp thêm vào nấu chung với bắp để tạo thêm phần nhựa cho bắp. Thật ra má mình ngày xưa nấu không có cho nếp vào đâu, vì nhựa bắp không đã đủ. Má thường hay nấu buổi tối, sáng ra chuẩn bị đi bán. Khi dỡ nắp nồi ra, lúc nào má cũng hớt bớt đi cái lớp nhựa đọng trên mặt nồi rồi mới trộn lên cho đều. Nhựa của bắp ăn béo và thơm lắm. Mình nghĩ chắc là bắp ngày xưa giả thủ công, không có công nghệ làm trắng như bây giờ, nên bắp nấu ra có nhựa rất nhiều, không cần phải thêm nếp. Còn bắp giả bây giờ mình thấy không có nhựa nhiều, nên thêm nếp để tạo nhựa và độ béo. Không biết có đúng không các bạn? Nồi bắp đã hầm được thêm 25 phút nữa tính từ khi mình cho nếp vào á. Giờ thì phần bắp đã mềm và nếp cũng đã chín nhừ. Mình sẽ cho thêm 200ml nước cốt dừa vào, trộn đều lên. Cho lá dứa vào sau cùng cho thơm nè. Lá dứa thì rửa sạch và cuộn lại như vậy nè. Đậy nắp lại và hầm tiếp với lửa thật nhỏ nha. Cứ sau mỗi 5 phút các bạn nhớ xới đều
và mình hầm thêm khoảng 15 phút nữa là được. Bạn nào thích ăn bắp xém vàng với đáy nồi á, thì hầm thêm 10 phút nữa. Tổng cộng thời gian nấu 340g bắp là khoảng 1 giờ 40 phút. Tổng lượng nước mình cho vào á, là 2 lít và 200ml nước cốt dừa là đủ nha. Bây giờ mình tắt lửa được rồi đó. Và vẫn cứ để nguyên cái nồi trên bếp, đậy nắp cho đến khi bắp từ từ nguội lại ha. Nếu các bạn có sử dụng nồi áp suất điện như nồi Instant Pot, có thể tận dụng để làm món này rất nhanh và tiện. Bạn vo sạch bắp và ngâm với nước nóng trong 1 giờ. Sau đó cho bắp vào cùng nếp. Cho vào 1 lít mốt nước và 200ml nước cốt dừa, 2 muỗng cà phê đường và 1 muỗng cà phê muối. Mở van về Sealing, bấm chế độ Multigrain và mình hầm trong 28 phút là xong. Lưu ý, nếu nấu với số lượng nhiều, theo cách nấu thông thường, các bạn cứ tính theo tỷ lệ 1:5, tức là 1 phần bắp cộng với nếp, 5 phần nước cộng với nước cốt dừa. Còn nấu với nồi áp suất, tỷ lệ là 1:3 là được nha. Bây giờ bắp cũng đã nguội rồi, mình sẽ xem thành phẩm nha. Bắp có độ sánh sệt, không khô cũng không nhão quá. Bắp dẻo và có nhựa mới ngon. Hạt bắp nở bung đều, mềm nhưng không bị nát. Dưới đáy nồi không bị cháy nè. Vậy là được rồi đó các bạn. Mình cho ra đĩa, rắc muối mè, đậu phộng và thêm dừa sợi. Vậy là dùng thôi. Mời các bạn. Độ ngọt tự nhiên từ nhựa bắp hòa quyện cùng muối mè, đậu phộng, thơm, giòn và béo của dừa sợi nữa, ngon vô cùng. Ngoài cảm nhận được hương vị của món xôi bắp, mình luôn biết ơn những người bà, người mẹ tần tảo với gánh xôi bắp trên vai để cho chúng ta có nhiều ký ức đẹp về tuổi thơ. Khi bán bắp, người ta hay gói lá chuối như vậy nè các bạn. Cho bắp vô nè, tém gọn nó lại, rắc dừa sợi, đặt lên mặt một miếng lá chuối nhỏ, tém lại và gói trước một đầu. Xong rồi cho muối đậu vào trên miếng lá nhỏ, rồi mới túm và gói lại đầu còn lại. Cho thêm một cái muỗng lá dứa vào nữa. Bắp mà được gói trong lá chuối, khi ăn cảm thấy thơm lắm đó các bạn. Thường nấu bắp để bán, thời gian để bên ngoài rất lâu nên người ta sẽ không cho nước cốt dừa vào nấu cùng để dễ bảo quản ở nhiệt độ bình thường. Cách bảo quản bắp hầm, các bạn nấu xong chờ nguội và cho vào hộp đậy kín, cho vào ngăn mát tủ lạnh để ăn dần. Có thể dùng lạnh, hạt bắp vẫn mềm và ngon. Chúc các bạn nấu món bắp hầm thật ngon nha. Cảm ơn các bạn đã xem video. Mình chào tạm biệt và hẹn gặp lại.